Xác tàu đắm US Liberty là một trong những điểm động rất là nổi tiếng của Bali, một con tàu khổng lồ với hơn 100 năm tuổi ẩn hiện giữa một làn nước đen tối của đại dương, chờ đợi những du khách với niềm đam mê phiêu lưu và thích khám phá tìm đến. Và tiếp nối hành trình du lịch lặn biển Bali trong tập 2 này, Thanh Freeman và những người bạn sẽ đưa mọi người đến khám phá cái con tàu này nhé. Trong tập trước, sau khi chạm trán cái núi khổng lồ ở quần đảo Lempongan và Venida, cả team mình bắt tàu để về lại Sanubot ở đảo chính Bali. Rồi ngày thứ 3 của cuộc hành trình quay lại đảo Bali. Bắt đầu từ Sanubot, cả team mình di chuyển về phía bắc của đảo Bali đến một cái thị trấn nhỏ có tên là Tulamben. Quãng đường đi khoảng 2 tiếng đồng hồ. Ôi, xe hơi được đi có máy lạnh nha. 2 ngày trời cuối cùng được hưởng lại máy lạnh. Và trên đường đi, chúng ta sẽ bắt gặp rất là nhiều núi lửa của đảo Bali với đủ kích thước. Và cái to nhất cái tên là núi lửa Agung, có cái miệng to đến mức có thể là chứa cả một cái thị trấn lớn ở bên trong. Và có rất nhiều tour chat để cho mọi người có thể lên tận miệng núi lửa để trải nghiệm. Và nhiều năm trước, mình đã từng đón bình minh ở một cái miệng núi lửa như vậy ở bên đảo Java, cách liền kề Bali. Và đó là một trải nghiệm rất là tuyệt vời cho những người mê leo núi. Tới Tulamben vào buổi trưa và cả team mình nhận phòng khách sạn có tên là Scuba Tri. Nghe cái tên là biết là khách sạn dành cho ai rồi đúng không? Đúng vậy, khách sạn này dành cho dân chuyên lặn biển. Hết 15 kg. Cảng Sanu, từ cảng Sanu về đây Tulamben hết 550k tiền taxi. Vô tới giờ trên Kim. Và khách sạn cũng có hồ bơi, giải phòng với lối đi giữa hai hàng cây. Đây hai bên trồng cây nhiều rất đẹp. Thích Bali là do rất là nhiều cây, cây khắp mọi nơi và rất là nhiều. Ok. Làm cái room tour nào. Ở Bali luôn có 2 cái ghế phía trước nhà nha. Một cái bên này, một cái bên này. Rồi, làm cái room tour nha. Với mẫu phòng giường đơn có cửa sổ lớn, phòng có giá dao động là từ 350 cho đến là 450k rupiah, thì nó tương đương với lại là 500 đến 600 ngàn tiền Việt Nam mỗi ngày. Và từ khách sạn của tụi mình có một cái hẻm ở kế bên, thì tụi mình sẽ đi bộ một đoạn để ra biển ngay chỗ bến tàu luôn. Và cái chỗ lặn này chúng ta có thể chơi cả freedive lẫn scuba. Xịn. Như một người mẫu. Ai cũng mặc đồ thể thao ấy, phim xịn. Cả mình nhìn giống y xì như local guy đi phục vụ các du khách vậy đó. Nguyên cái thị trấn Tulamben này nó nằm ở ngay dưới chân núi lửa cao nhất của Bali, cái tên là Agung, vẫn còn đang hoạt động nha. Năm 1962 nó phun trào rất là dữ dội, và đó là một trong những vụ phun trào khủng khiếp nhất ở Bali. Và tro tàn dung nham của nó đổ ra biển Tulamben này, và khi nguội lại nó tạo thành một cái lớp cát, một cái lớp đá đen rất là đặc trưng của bờ biển Tulamben. Rồi. Tàu đắm là cái chỗ cái phao cam cam á hả? À. Nó diver scuba nó làm dấu dưới đó. Ngay chỗ cái phao đỏ là nơi mà mọi người làm dấu cái xác con tàu, nó cách bờ biển tầm khoảng 50 mét, và để tiếp cận thì mọi người cũng phải bơi khá là xa bờ, cho nên là cần phải khởi động thật kỹ để tránh chuột rút. Thì mình sẽ có 3 cái pin freedive và một pin scuba, với lại là một cái túi phao này
để ví dụ như ai có vấn đề sự cố thì đỡ bám vô được. Bờ biển ở đây nó không có cát trắng thường thấy mà lại là cát đen và sỏi đen khá là lạ mắt. Nguyên nhân là vì đây là đá núi lửa. Màu đen của đáy biển làm cho mọi thứ trở nên huyền bí hơn. Ở dưới đáy biển gần bờ vẫn có rất nhiều cá bơi giữa các viên đá đen. Tụi mình phải bơi thêm xa ra hơn 50 mét để tiếp cận sát con tàu. 50 mét là tầm từ 10 đến 12 căn nhà mặt tiền nên cũng khá là xa ha, và nước dưới đang dần dần sâu hơn rất là nhiều. Và trong làn nước tối xanh lù lù hiện ra xác một con tàu đắm như là một con tàu ma. Và cảm giác ban đầu nó sẽ hơi khó tả, cảm giác như là nó vừa phấn khích nhưng mà nó cũng vừa có chút gì đó hơi kinh dị, creepy. Và tụi mình tiếp cận một phần của con tàu nhô lên giữa đáy biển. Sát con tàu nó nhô lên giữa đáy biển như là một ốc đảo giữa một cái sa mạc vậy đó các bạn. Và lấy một hơi thật sâu, tụi mình bắt đầu lặn xuống để tiếp cận rõ hơn con tàu. Rất là nhiều sinh vật biển đã bám kín vỏ tàu từ trong ra ngoài. Màu đỏ của xác hang rỉ, san hô và hầu và cá nó nổi bật giữa màu xanh thẳm của đại dương. Và nó tạo cảm giác như là một cái ốc đảo giữa một cái sa mạc dưới đáy đại dương nha các bạn. Mình giới thiệu một chút là con tàu này có tên là US Liberty, là một con tàu chở hàng của Hải quân Mỹ. Nó dài tới 125 mét và từng tham gia tới 2 lần Thế chiến. Một con tàu rất là cổ, hơn tới 100 năm. Và trong Thế chiến 2 vào năm 1942 thì nó bị một con tàu ngầm của Nhật Bản bắn ngư lôi ở gần bờ biển phía nam của đảo Bali này, nhưng mà nó không có bị chìm. Và Hải quân Mỹ đã cố kéo nó đến một cái cảng ở phía bắc của hòn đảo. Trên đường đi nó lại bị chìm và mắc tại thị trấn Tulamben này. Và xác con tàu bị chia làm nhiều phần ở dưới đáy biển. Và cái phần đầu tiên mà mọi người tiếp cận được thật ra nó là cái đuôi của cái con tàu US Liberty này, và nó nằm ở độ sâu tầm khoảng 7 mét, nên rất là dễ tiếp cận với một cái người mới tập tành chơi freedive. Và phần đuôi tàu nó có rất là nhiều loài cá đủ màu sắc khá là đẹp. Con tàu này nó bị tách làm nhiều phần dưới đáy biển. Khi mà mọi người bơi xa ra một chút thì mọi người sẽ thấy tiếp theo là cái phần thân tàu. Nó nằm ở một cái độ sâu hơn rất là nhiều, nằm dưới một cái làn nước tối đen hơn. Và cái độ sâu của nó tầm khoảng từ 10 đến 20 mét. Và rất là khó tiếp cận với một người mới tập lặn freedive như mình, và chỉ có thể là quan sát ở phía trên. Và thích thú là nó có một cái đàn cá khổng lồ bơi ngay ở phía dưới. Mỗi con cá to bằng cái bắp chân và số lượng nhiều vô kể luôn. Tiếc là mình lặn không đủ sâu để có thể bơi xuyên qua một cái đàn cá khổng lồ như vậy. Mình được biết là ngoài ra còn có một cái phần tàu khác, cái phần mũi tàu nó nằm độ sâu tới 30 mét. Và một cái người bình thường rất là khó để mà tiếp cận cái độ sâu đó. Chỉ có thể là dùng bình lặn, bị lặn scuba chuyên dụng thì mới có thể tiếp cận được.
cho nên là tụi mình sẽ quay lại cái phần đuôi tàu để mà lặn và khám phá lại những sinh vật biển ở đây. Khi lặn ở cái độ sâu 5 mét á, thì mọi người sẽ bắt đầu có một cái thử thách áp lực nước rất là lớn ép vào tai, và nó gây đau tai khủng khiếp, và phải tập luyện cách cân bằng tai và làm quen khá khổ luyện thì mới có thể lặn freedive sâu hơn. Và khi mà xuống dưới độ sâu từ 10 mét trở lên, đó là một thử thách thực sự nha. Khi mà mọi người quay nhìn lên đó là cả một cái biển nước và nó khá là xa mặt nước. Mọi người thấy là những người tập luyện freedive á, lặn sâu xuống dưới rất là đẹp. Nhưng mà để mà có thể lặn sâu đến độ sâu tầm khoảng 10 mét á, thì đó thực sự là một thử thách và một cái sự khổ luyện nha mọi người. Con tàu sâu gần 100 năm ở dưới đáy biển, nó đã dày đặc các sinh vật biển bám vào và có cả một cái cụm san hô lớn. Đây chính là một cái bằng chứng để cho thấy là cái con tàu này nó nằm ở đây từ rất lâu rồi. Và nhờ chính cái xác tàu khổng lồ đã đem lại chỗ trú ẩn cho cá, và nó giống như là một cái ốc đảo san hô giữa đáy biển toàn là cát đen. Có rất nhiều loài cá chọn đây làm nhà của mình. Mình thấy kiểu như là ở bên này á, người ta rất là bảo tồn sinh vật biển và san hô, cho nên là cá cái chỗ trú, cho nên là nó phát triển rất là nhiều và số lượng cá rất là lớn gần bờ. Bởi vậy cho nên khi mà qua đây á, mọi người mình mới thấy được là cái tầm quan trọng của việc bảo vệ san hô là như thế nào. Bảo vệ san hô chính là bảo vệ nguồn cá, và điều này rất là quan trọng. Và không chỉ là cái vấn đề về nguồn cá không, mà việc bảo tồn san hô còn có thể giúp cho việc phát triển du lịch biển. Người đang yên lành đi chữa đất. Chữa đất hả? Đất lắm dữ chưa? Rất dữ lắm. Tàn tạ lắm. Đất thấy xe tôi rồi đó. Nhất là cái độ mình lên. Trời ơi, nó dầm. Té tới 2 lần. Tưởng là trọng hơn rồi nha. Kìa, kìa. Vẫn sung sức lắm. Chữa lành cho em. Chữa lành chứ cha. Có biểu kiến kìa. Chữa lành chưa? Tulamben nó vốn là một cái thị trấn ven biển nhỏ và hầu như chỉ có dân lặn biển mới ghé tới đây. Và ở đây có một cái trục đường chính gần biển, có mấy quán cũng khá là dễ ăn. Cách khách sạn của tụi mình vài bước chân thì nó có một cái quán tên là Rusty Warung. Vũ có biết lần trước Vũ đi tới đây rồi, có biết cái quán local này. Bây giờ mọi người sẽ đi theo Vũ. Ở đây hàng quán có vẻ khá là đa dạng thôi. Có mấy món giống như là mấy cơm chiên Việt Nam. Đây là kiểu chất local. Bên kia thì có đồ chiên kiểu Trung Quốc. Đây hình như là đồ ăn kiểu Bali. Còn nếu mà không biết ăn gì thì cứ vô cửa hàng tiện lợi. Mình thấy ở đây khá là đầy đủ các bạn. Cái chủ quán tên là Rusty. Ở bên Indo này cái chữ Warung có nghĩa là quán ăn kiểu địa phương nha mọi người. Cho nên Rusty Warung nghĩa là quán ăn của chị Rusty. Đi từ bên kia qua 2 tiếng rồi mới thấy cái. Chị ăn gì? Giá này cũng noodle seafood. Và ở Bali trưa nắng nóng của xích đạo, mỗi người làm thêm một cái ly soda chanh giản dị. Người ta sẽ để nước đường riêng, mình tự pha. Nhiều như vậy thôi. Vẫn là Uống thì sao đã. ổng không có tiền thối là anh đưa cho con. Trời nắng uống chanh nó đã. Chị đưa cho em hình như là Đây là mì hôm qua nè, mì hôm qua đây. This one empty plate. Big for nó kêu là bự. Mì trứng hả? Ủa mì hải sản. Hải sản có trứng. Ở trên cái trứng. Wow, quá là cá đủ. đó. Ủa có thêm cái bánh gì nữa hả? Cái bánh lạ quá ha. Ồ. 35 hợp lý không? Cầm hông. Chất lượng mà, chất lượng. Chị dám thấy Có gì đâu, xe tí nữa xe. là đồ Thấy chưa? Cái đó là Đây nè.
cá tối nay nữa. Cái mồm thỏ nó mỏi hàm đó. Nhưng mà nó chiên xù rồi. Cơm chiên, cơm cháy á. Cái này nó giống bánh phồng tôm thôi. Rồi kiểu nó khác cái bên ngoài. Quán có mấy món cơm chiên khá là tương đồng với lại món ăn Việt Nam. Ngoài ra còn có món súp cải dễ ăn hơn vào lúc trưa nóng. Có heo với lại rau củ quả, tất cả các thứ. Và thật thú vị là ở Tulamben còn có một cái quán ăn Trung Quốc, hình như là kiểu Quảng Đông, có cách nấu ăn rất là tương đồng Việt Nam, rất là dễ ăn. Anh giới thiệu với mọi người nếu có tới đây mà nhớ đồ ăn quê nhà thì có thể là ghé ăn ở đây ha. Ở đây có món cơm, sườn kho và canh rau đậu hũ y như là Việt Nam luôn. Mấy món lai rai giá khá, mì bò cái vẻ hấp dẫn. Họ nướng thêm rồi cái đồ nướng đi. Rất là Việt Nam. Thịt gà nó nhứ là Thịt thịt vịt cắt xương vậy. Rồi thì dầu. Nhìn cái bản hiệu rất là Trung Quốc nhưng mà ăn thì rất là Việt Nam. Dễ ăn ha. Ê, sườn ok nha. Đừng có đánh cháo quan niệm cái này Trung Quốc. Giống nha mọi người. Giống sườn cơm mẹ nấu ha. Trời ơi, giống cơm mẹ nấu. Ok, hôm nay là ngày tour cuối ở Tulamben. Giờ cả team sẽ tiếp tục đi vào Ubud. Sau 2 ngày tập luyện freedive ở Tulamben, cả nhóm mình khởi hành đi Sibatu và Ubud. Sibatu và Ubud nằm sâu ở trong đảo Bali và hành trình đưa tụi mình đi vô cái khu rừng rất là rậm rạp, cũng là cái con đường vòng dưới chân núi lửa Agung, là cái núi lửa to nhất ở Bali này. Và con đường này nó đưa tụi mình đến một cái hồ nước ngọt, là một cái biển hồ tạo ra từ cái miệng núi lửa khổng lồ như là biển hồ ở Gia Lai. Cái hồ nước này có tên là Batu, có kích thước khoảng từ 2 đến 3 lần hồ Ba Bể với kích thước quá khổng lồ. Cho nên là khi mà mới đến á, tụi mình cứ tưởng như là đang là view biển, nhưng mà thật ra nó là một cái hồ nước ngọt. Đây là cái hồ rất là lớn. Và cái hồ này là cái nguồn dự trữ nước ngọt chính ở trên đảo Bali. Và xa xa chính là núi lửa Batu. Và cái núi lửa lớn thứ hai ở trên đảo Bali này, kế bên núi lửa Agung. Tiếp tục hành trình, tụi mình đi sâu vào trong đảo. Tụi mình sẽ đến Sibatu và Ubud. Đây là nơi có ruộng bậc thang rất là nổi tiếng của Bali và có rất nhiều đền thờ lớn ở trong cái khu vực này, với họa tiết kiểu Hindu rất là độc đáo. Và nhà dân hai bên đường nó vẫn giữ được cái phong cách cổ truyền, kiểu như là phố cổ, với họa tiết Hindu rất là cầu kỳ, rất là lạ mắt. Welcome to Bali, everybody. Này không? Đúng rồi, nó đó. Nhưng mà nước không sạch nữa. Sau 4 ngày di chuyển và bơi lặn tắm nắng khá là bào sức, cho nên là cả nhóm mình chọn một cái resort ở Sibatu để nghỉ ngơi và thư giãn. Cái khu resort này nó nằm giữa những cánh đồng ruộng bậc thang, đang vào mùa thu hoạch lúa vàng khắp nơi, cho nên rất là đẹp. Và cái cảnh sắc này nó lại làm cho Thanh nhớ lại cái chuyến đi mùa căng chải, mùa lúa chín ngày nào. Quá đẹp nha. Cái khu resort nó có dãy phòng bungalow ở phía bên ngoài và một cái con đường kề đi bên ruộng lúa. Cái thiết kế hòa lẫn với cánh đồng này rất là hay. Thay vì người ta làm tường bao tách biệt với thế giới bên ngoài thì người ta làm như thế này, rất là thông minh.
Và ở cái cuối con đường là cái khu biệt thự biệt lập. Nó có một cái cổng, một hồ bơi riêng và một khoảng sân riêng tư. Đây là dạng phòng family phù hợp với những nhóm bạn trẻ lưu trú. Và nhà gỗ này nó có 2 gian giống nhau đối xứng, giống hệt như là biệt thự song lập này nha mọi người. Và bên trong là 2 phòng ngủ lớn sử dụng cái cửa kính lớn, sàn liền trần, tận dụng tối đa ánh sáng tự nhiên để xóa bỏ cái sự tách biệt với cái view rất là đẹp ở phía bên ngoài. Và có cái nhà vệ sinh lớn ở phía sau, có cả bồn tắm khá là ok ha. Thiết kế rất là dễ thương. Không bên này, không bên này. Con này của mình. Con này của mình. Cái này có lầu. Bên này bên kia là phòng mấy ổng. Bên này phòng mình. Cái này tối nhìn ra coi chừng thấy ma á nha, thấy người ta lòng thòng. Phòng này của tụi tôi rồi. Cho mình quay phim chụp hình thôi, chứ rồi xong rồi đi ra. Không được ở. Phòng này của tụi tôi. Đẹp quá ha. Đẹp quá. Căn mà tụi mình thuê là loại family và phía trước nó có hồ bơi riêng. Thiết kế rất là cách điệu, cái hồ bơi nó vừa là cái hồ cảnh quan, vừa là hồ bơi. Nhìn rất là hài hòa dễ chịu, nó đồng nhất với cái khung cảnh ở xung quanh. Thấy đẹp ha. Nguyên con đường đi với lại ngay cái khu resort này là đồng lúa, nhìn thấy nó đồng lúa chữa lành ghê. Cái chỗ này tụi mình thuê 4 người là chỉ có 2 triệu thôi, là có 2 gian nhà, có hồ bơi riêng và xung quanh là cái đồng lúa quá đẹp. Đi ở đây ngửi thấy mùi lúa luôn các bạn. Lúa đây không phải là lúa làm du lịch nữa nha, vẫn là bà con sản xuất như bình thường như ở Việt Nam vậy đó. Chiều nay tụi mình sẽ đi thuê xe đạp, sau đó sẽ chạy vòng cái khu này để khám phá thấy không ha. Đây là lần đầu tiên mình đến Ubud, lần thứ 2 đến Bali, đây là lần đầu tiên mình đến Ubud. Cho kìa, lúa vàng. Cái mỗi lần nhìn thấy cái lúa vàng này là mình nhớ đến mùa canh cải cực kỳ. Ngay ngoài khách sạn mình nó có một cái con suối. Chắc là cái suối này là suối nhân tạo để dẫn nước vô mấy cái ruộng than này. Có mọi người thấy không? Giờ đó là mùa thu hoạch rồi, còn mùa vô nước thì nó sẽ chạy thẳng vô mấy cái ruộng bên này. Nghe tiếng nước chảy chữa lành nha. Rồi, lúc nãy thấy một cái nhóm xe đạp ở đây, cứ tưởng là cho thuê, nhưng mà xuống tới đây thì không thấy đâu, nên chắc tụi mình nhầm. Đây. Đặc điểm ở Bali là những cái ngã tư, ngã ba là người ta thường hay có một cái tượng này, nó có đủ kích cỡ khác nhau. Đó, có những cái bức tượng những tòa vị thần khác nhau.
Đây, tụi mình sẽ đi vô cái ngôi đền phía bên này. Cái đường lát đá rất là sạch, và ở bên đây là một cái tường cây rất là đẹp. Con người sống hòa lẫn với thiên nhiên rất là đẹp ha. Thôn quê của Indonesia. Đây là những sản đây là những sản phẩm của họ. Mình không biết là dùng để trang trí cái gì. Đây, là nhóm mình tiếp tục đi sâu vô trong. Bự ha. Ồ, nguyên cái bồn câu khổng lồ. Yeah. Đừng chạy. Trời ơi, trai làng ra. Trai làng đây hung hăng quá. Mấy anh trai làng này hung hăng quá. Tính tới tham quan mà anh trai làng đuổi rồi. Sorry hả? Anh coi ngon không đã chị? Ăn một trái trước đi ha. Thôi, ăn thử hủ tiếu Indo đi. Đây có mấy quán local, hình như là một số loại giống như hủ tiếu ở Việt Nam. Bị trộn bị khô nè, nước nè. Hiểu. Hủ tiếu Nam Giang quê em kìa. Thịt vừng. Bát xưa. Yeah, chicken. Two box. Yeah, two box. Ủa chưa ăn bao giờ? Đấy là ăn rồi nhưng mà không biết sorry mà nó như thế nào. Nó là ngon đó. Béo nha. Nó béo nhẹ, thơm vừa đủ. Béo nhẹ. Béo lắm nha. Giờ mới thấy là có được món trái cây ngon. Tôi không ngờ là bạn tôi nó thảo mai vậy luôn á. Cha mà ơi, nó bẹo. Nó bèo nó ngon. Nọ thơm. Nọ bùi. Nhức cái nắp. Má có 50.000 một trái thôi. Chỉ 50.000, chỉ 50.000. Bậy vô. Còn 3 trái. Má ở Việt Nam mình á là Mua lẹ hết mùa. 95.000 một ký. Này 50.000 một trái. 4 đứa ăn. Bây giờ mình lắc hồi tính tiền 300.000 á. Thì không? Ai mà biết. Tính chưa? Chưa. Giỡn hoài. Rồi lên muối á. Đây là đậu hũ ki nè, rồi đậu hũ nướng. Ồ, nhìn cái bánh mì cũng hấp dẫn ha. Rồi Mỗi người hàng bát. Đâu 2 người bát. mình sang thử cái miếng bò di này xem sao. Mê trái cây. Miếng bò di chỉ là bột không à, chỉ là ăn bột với nước thôi. Ăn chút vị. Là hết bao nhiêu? 120 hả? 120 thôi. Chỉ 120. Là 2 tô hủ tiếu, một cái sầu riêng với mấy chai nước. Hello. Tô hủ tiếu hồi nãy bà nói nhiêu? Tô hủ tiếu hả? Không biết nữa, thấy tính 50.000 cái đống bên kia. Nước truyền thống của họ. Xà la mạch. Cái đây em nói là cái gì? Lấy gì để quên nha, quên nước. Đè mu lam hoặc Giống bia quá. tiền của chị hả? Cái tiền của họ gì? Vị kỳ quá. Thì nước truyền thống của họ mà. Giống như ngay trước khách sạn mình lại là có một cái ngôi đền rất là đẹp, cổng đẹp quá. Do có thể là cửa chính không ổn thì mình sẽ đi qua bên hông. Ngôi đền này khá lớn ha, công viên. Nó có một cái đài quan sát nhìn thẳng ra cái khu resort của mình ở phía bên kia. Các bạn đẹp không các bạn? Nguyên bên kia là cái khuôn viên của cái khu resort của mình. Đẹp ha. Đây yên bình ha. Buổi chiều đi dạo bộ này yên bình, cảm giác thoải mái ghê. Thích ghê. Ruộng bậc thang của bà con mình ở Mù Căng Chải là dùng bờ đất. Còn ở đây thì người ta lại dùng xi măng luôn.
Đây là bờ xi măng nha, không phải bờ đất như là Mù Căng Chải của mình đâu. Đó. Đây là ruộng bậc thang kiểu Bali, cũng tương tự như Mù Căng Chải, nhưng mà ở đây người ta dùng bê tông nha, dùng bê tông để làm nền bờ. Đó. Dùng bê tông, hình như là bê tông đó, cho nên là nó khá là thẳng này, các bạn thấy không? Khe xuống khá là thẳng. Rồi sáng là nó chạy thẳng xuống. Đi ở Bali này á, mình nhận ra một điều ở đây á, là người ta kiểu như người ta giữ được cái văn hóa truyền thống ngàn đời á, rồi những khung cảnh ruộng lúa, rồi kế bên là những cái đền đài, rồi những cái bức tượng xen lẫn, rồi xung quanh, rồi xen kẽ trong đó là những cái resort sang trọng như thế này. Nó làm mọi thứ nó rất là hòa quyện với nhau. Mà cái quan trọng là khi mà mình ở những cái resort như thế này á, nó vừa có gì đó sang trọng nhưng mà cũng có gì đó nó hòa nhập với thiên nhiên đồng quê, rất là hay. Người ta giữ được cái bản sắc riêng trong cái lối kiến trúc xây dựng rồi đó, nó giữ được cái bản sắc riêng. Đây, mọi người thấy ở đây nhà của người ta thấy không? Đó, trang trí rồi rất là đẹp. Mình cảm nhận thấy nó rất là hay nha. Nó cảm nhận được cái văn hóa của nó, cái văn hóa ở không gian của nó. Nói chung là không gian villa này nó cho mọi người cảm giác rất là thư giãn, nhẹ nhàng. May là tụi mình đi đúng cái hôm mà lúa chín vàng rất là đẹp và người ta cũng chưa có thu hoạch hết. Ruộng bậc thang của Bali thì chắc chắn là nó sẽ không hoành tráng bằng Mù Căng Chải hay là Tây Bắc của Việt Nam. Và nếu mà lựa chọn chill thư giãn như thế này thì mình vẫn thích Tây Bắc của mình hơn. Và tụi mình chấm cái bàn này để tối nay ăn tối ha, vì quá đẹp. Ai lựa cái bàn dễ thương dữ người ta. Trời ơi, ngồi đây nhìn ra đồng lúa vàng mới đẹp. Ồ, đây là vịt nướng, riêng nữa con vịt nướng. Ôi, nó được nhỏ vậy thôi. Vịt đây giống như chim cút. Còn đây là cái gì đây? Sườn nè, sườn nướng. BBQ. Còn sao lắm. Tối nay cả nhóm mình làm vài món vịt nướng và sườn nướng và salad. Không biết đây là giống vịt gì mà nó nhả xíu à. Và đồ ăn của Bali khá là tương đồng với Việt Nam, có rất nhiều loại nước chấm đậm đà. Villa này nấu đồ ăn món Á rất là ngon, nên không phải mất công đi ra ngoài ăn, rất là tiện lợi. Đúng là một ngày chill hoàn hảo. Đây mọi người có thấy mấy cái gì kia không? Cái đó là gì? Đó, thấy nó bày tối em mà. Để này ngủ. Ma kìa, ma kìa. Thôi bớt đi. Thấy không? Mấy con mù nhìn nó đuổi chim. Nhưng mà tối là tự nhiên ra dễ giật mình lắm nha. Thì bởi tối mà có gió nữa nha, nó bay qua bay lại nha. Sau này tụi mình sẽ có phần ăn sáng trong cả tiền phòng. Đây, ngay sảnh lễ tân nó có cái nhà hàng. Ở đây có hai nữ kiếm hiệp. Hai nữ kiếm hiệp. Ghê thì thiếu kiếm rồi em. Hòa hổ tăng lắm. Tiền phòng tầm 800k Việt Nam một người, bao gồm cả bữa sáng nhẹ nhàng như thế này là khá ok. Một phần ăn kiểu Tây và một ly nước ép hoặc là một đĩa trái cây. Giá khá hợp lý. Ở cho tín đồ yêu thích trà đá ở quê nhà mà đi lĩnh mà không có. Cứ tự pha trà nóng rồi xin cốc đá là thế là có ly trà đá. Thông minh, thiệt là thông minh. Rồi qua làm gì? Bài chung. Đây, tổng kết bữa ăn hôm qua. Ở đây chất lượng phục vụ rất là tốt, khung cảnh rất là đẹp, nhưng mà cuối cùng giá lại rẻ nhất trong bữa giờ mà tụi mình ăn. Có 380. Rất là tuyệt vời nha các bạn, rất là ưng ý luôn. Cuộc vui nào cũng có lúc tàn, 3 ngày bơi lạnh.
lộn, 4 ngày bơi lặn trôi qua nhanh như một cơn gió. Giờ chuẩn bị về Ubud, rồi ngày mai bắt chuyến bay sớm về Sài Gòn. Giờ tụi mình đang xây, phải nói là cái resort này thực sự rất tuyệt vời các bạn. Ơi, lên xe. Hôm nay tụi mình sẽ về lại Ubud, chơi thêm một ngày rồi mai mới ra sân bay Ngurah Rai để bay về Việt Nam ha. Và trong một tuần là tụi mình đã đi hết một nửa phía đông của Bali, đã khám phá rất là nhiều nơi, rất là đa dạng cảnh quan du lịch của Bali. Và con đường từ Bali về Ubud vẫn là những cái khu phố cổ, ruộng bậc thang. Ruộng bậc thang ở Bali thì chắc chắn là nó sẽ không có hoành tráng bằng Mù Căng Chải nha, hay là Tây Bắc của Việt Nam. Nhưng mà họ có một cái lợi thế là họ giữ được những cái ngôi nhà truyền thống và những cái ngôi đền cổ rất là to, rất là đồng bộ với lại cái cảnh quan xung quanh. Và trong tập sau, Thanh sẽ giới thiệu với mọi người một số chỗ ăn chơi ở Ubud như là ngôi đền thiên Tambak Seri và khám phá cái trò Bali Swing và một số quán ăn ngon ở Ubud. Hẹn mọi người ở tập 3 của series du lịch lặn biển Bali nha.